Buổi đêm, tiếng bước chân bên ngoài làm cho Buseya, đang lim dim buồn ngủ, tỉnh dậy. Cô nhìn đồng hồ và thấy đã 2 giờ 28 phút sáng. Mặc dù cô rất giỏi trong lĩnh vực của mình, nhưng việc ngủ trong môi trường xa lạ khiến cô khó ngủ hơn. Cô biết rằng nếu không ngủ đủ, ngày mai cô sẽ không tỉnh táo và công việc sẽ bị trì hoãn. Tiếng bước chân bên ngoài làm cô băn khoăn, ai lại đi lại vào giờ này? Có thể là bóng dáng của thần linh địa phương chăng? Nhưng cô đã xin phép từ buổi chiều rồi, sao họ không đợi đến khi cô ngủ rồi mới vào giấc mơ? Bác sĩ nữ trở mình hướng về phía người bạn cùng lều, dù đã quay lưng lại với cô ấy từ buổi tối. Suốt 1 giờ đó, người bạn của cô, Phinia, cố tình nói chuyện để gây khó chịu, nhưng Buseya đã chọn phớt lờ và không phản ứng lại. Cô rất quý giấc ngủ của mình và không muốn đôi co làm mất vui. Nghĩ rằng nếu bạn mình không dừng lại, cô sẽ chuyển sang ngủ trong lều quản lý cho xong. Cô cảm thấy Phinia cũng cử động, trước khi cô ấy nhẹ nhàng đưa tay vào dưới gối và thì thầm trong bóng tối. Đừng bật đèn pin. Đừng phát ra âm thanh. Nếu nghe thấy gì, đừng ra ngoài. Sau đó, Phinia đứng dậy và Buseya nghe thấy tiếng cạch nhỏ trong bóng tối. Đừng bật đèn pin. Đừng phát ra âm thanh. Nếu nghe thấy gì, đừng ra ngoài. Sau đó, Phinia đứng dậy và Buseya nghe thấy tiếng cạch nhỏ trong bóng tối. Dù không biết chuyện gì đang xảy ra và linh cảm nói rằng điều đó không tốt lành, Bu quyết định làm theo lời khuyên của Phinia. Cô hầu như không dám cử động và cảm thấy người bạn không mấy thân của mình đang lén bước ra phía trước lều. Phinia cố gắng kéo khóa cửa lều thật nhẹ, mở hé một chút để nhìn ra ngoài. Từ đêm đầu tiên đã thế này sao? Chỗ này thần linh đúng là nghiêm ngặt thật. Rồi cô biến mất khỏi lều. Bu chỉ có thể nằm im, cầu nguyện mọi chuyện sẽ ổn. Nhưng có vẻ như tình hình không như cô ta mong đợi. Tiếng súng thứ 2 vang lên ngay sau đó, rồi tiếp theo là hàng loạt tiếng nổ khác. Phinia mà vừa chạy đi liệu có gặp chuyện gì không nhỉ? Dù không ưa gì cô ta lắm nhưng cũng không mong muốn cô ta bị thương hay gặp chuyện chẳng lành. Buseya chỉ biết nằm im, nín thở và giật mình mỗi khi tiếng súng nổ vang. Không quá 5 phút sau, người mà Bu vừa nghĩ đến đã chạy vào lều với chiếc đèn pin trên tay. An toàn rồi. Buseya vội ngồi dậy, sắc mặt tái nhợt và ánh mắt vẫn còn hoảng hốt. Phinia tiến lại gần bật chiếc đèn sân vườn màu cam treo trên đỉnh lều. Cậu có sao không, chè trôi? Người kia hỏi rồi quỳ xuống trước mặt Buseya. Mình ổn mà. Dù trả lời vậy nhưng vẻ mặt cô vẫn còn lo lắng. Không sao rồi, chúng đã đi hết. Ai cơ? Chắc là bọn trộm đồ đem bán, Phinia trả lời, rồi đặt tay lên vai Bu. Cậu ổn chứ? Bu chỉ gật đầu, trước khi Phinia với lấy chai nước đặt dưới sàn cạnh giường và đưa cho cô. Uống nước đi. Cậu không sao chứ, Phinia? Bu hỏi lại. Mình không sao. Nhân viên bảo vệ đã bắn đuổi chúng đi rồi, Phinia nói xong đứng dậy. Ngủ đi, không có gì nữa đâu, cô nói với Bu, người không đáp lại. Không ngờ cậu mang theo súng, Bu nói. Chỉ để phòng trường hợp khẩn cấp thôi, Phinia quay lại. Ngủ đi, Bu. Ngày mai cậu còn công việc phải làm. Nếu có gì xảy ra, mình sẽ đánh thức cậu. Lời nói nữa như ra lệnh làm Bu từ từ nằm xuống và cố gắng chợp mắt một lần nữa. Cô cảm thấy người bạn học cũng ngồi xuống giường của mình. Không lâu sau, Bu chìm vào giấc ngủ vì mệt mỏi. Phía Phinia chỉ nằm yên, và cứ thế tỉnh dậy rồi lại ngủ suốt đêm. Dù đêm trước ngủ rất khó vì sự kiện không bình thường, Bu cuối cùng cũng ngủ được vào rạng sáng vì mệt. Thực ra cô rất muốn cảm ơn Phinia, vì ít nhất cũng làm cô an tâm khi có bạn bên cạnh. Nhưng khi cô mở mắt dậy vào sáng sớm, Phinia đã biến mất khỏi giường rồi. Sau cuộc họp buổi sáng để hiểu rõ và xác định phạm vi công việc của các chuyên gia nhận dạng và nhân viên pháp y từ cảnh sát, không có gì thêm ngoài việc xác định danh tính hành khách để gửi lại phần còn lại của họ cho gia đình làm lễ tang. Nhiệm vụ gửi lại cũng thuộc về cảnh sát. Hiện tại đã kết luận rằng không có cơ hội tìm thấy người sống sót trong sự kiện này. Đội cứu hộ đã vào khu vực để chuẩn bị đã được phép rời đi, chỉ để lại 2 đơn vị trong trường hợp khẩn cấp. Về sự hỗn loạn đêm qua, nhân viên thông báo rằng đó là việc trộm đồ để bán. Điều này khá phổ biến khi xảy ra sự kiện như vậy, nhưng không có gì bị mất vì đã kịp thời đuổi đi. Hôm nay có thêm 2 nhân viên pháp y từ cảnh sát đến,
giúp giảm bớt khối lượng công việc của Bua và Phinia. Nửa giờ sau, nữ tiến sĩ mới tốt nghiệp đang đứng trước thi thể của một người đã mất. Phần dưới cơ thể đã mất được tìm thấy vào buổi sáng và đã được đánh dấu bằng cọc và băng vàng, cùng với việc phủ vải tách ra từng phần. Cô ngồi xuống, nhắm mắt lại, hít thở sâu rồi ngước lên trời. Xin hãy yên nghỉ, Bua thì thầm với không khí, sau đó hít một hơi sâu để lấy lại bình tĩnh. Bua không thường xuyên có cơ hội làm việc tại hiện trường, on-site. Lần này là một trong số ít lần cô được trải nghiệm công việc tại hiện trường, đặc biệt là trong một sự kiện nghiêm trọng như vậy. Cô chưa có đủ kinh nghiệm để đối mặt với những gì đang diễn ra trước mắt. Thực tế, sự kiện gần nhất mà cô từng tham gia là việc dọn dẹp nghĩa trang. Cô vẫn còn ngạc nhiên với khả năng dự đoán và đánh dấu chính xác vị trí các thi thể được chôn cất mà không thể giải thích được ngoài việc coi đó là điều siêu nhiên. Bua đã học cách sử dụng xẻng, cuốc và các công cụ khác từ việc tham gia giúp đỡ những người đào mộ. Khi tìm thấy các bộ xương từ những thi thể mới mất một thời gian hoặc đã mất từ lâu, cô đã học được nhiều kỹ năng về cấu trúc cơ thể từ công việc từ thiện đó. Đây là một lý do khiến Bua cảm thấy Phinia có lợi thế và khả năng hơn cô. Phinia có nhiều cơ hội làm việc thực tế tại hiện trường, gần như không bao giờ ở lại trong tòa nhà học. Nữ tiến sĩ bắt đầu tìm găng tay trong túi dụng cụ và tập trung để bắt đầu công việc. Hôm nay, danh sách tên và ảnh của hành khách đang được thu thập để so sánh với các bộ xương còn lại nhằm xác định danh tính người đã mất. Đây là công việc của Bua, hay còn gọi là cầu nối giữa người đã mất và gia đình còn lại. Dù trong lòng cầu nguyện rằng không phải làm công việc đặc biệt này thường xuyên, cô vẫn nghĩ rằng việc nghiên cứu về sự tuyệt chủng của một số loài linh trưởng còn thú vị hơn. Ánh mắt của Bua nhìn vào những mảnh còn lại, bị cháy gần như hoàn toàn. Sau đó, cô đặt biển số màu vàng để đánh dấu vật chứng và thước đo để đo kích thước sơ bộ, rồi nâng máy ảnh đeo trên cổ lên để chuẩn bị chụp ảnh, việc cần làm trước khi thu thập hoặc di chuyển cát. Ngoài việc xác định danh tính, các phần còn lại của mô có thể được sử dụng để kiểm tra DNA nhằm xác định danh tính. Đây là nhiệm vụ của bác sĩ pháp y và các nhân viên từ phòng giám định pháp y. Nhiệm vụ của Bua là giúp xác nhận các phần tìm thấy khớp với mô tả của hành khách nào. Cô lấy túi đựng bằng zip để đựng chứng cứ, sau đó bắt đầu thu thập những xương sườn nhỏ. Điều khó khăn là các mảnh vỡ từ vụ nổ thường phân tán xa, đôi khi không thể thu thập hết. Một số nhân viên bắt đầu cắm cọc nhỏ xung quanh nơi tìm thấy mảnh vỡ và dùng băng keo vàng để đánh dấu từng điểm, chờ thu thập. Bua nhìn Phinia, người hôm nay mang theo hộp dụng cụ, chắc là nhờ nhân viên chuẩn bị. Phinia đứng cách Bua khoảng 15 mét và bắt đầu làm việc của mình. Khi Phinia quay lại và thấy Bua đang nhìn, Bua tập trung vào công việc của mình. Sau khi hoàn thành việc đầu tiên, Bua di chuyển đến điểm khác xa hơn. Tiến sĩ Busea, một nhân viên nữ chịu trách nhiệm hỗ trợ, người mà Bua gặp đầu tiên, bước vào. Cô ấy được cử từ cục hàng không để làm nhiệm vụ điều phối các nhân viên. Danh sách và ảnh của tất cả hành khách đã được gửi đến và hiện đang trong quá trình kiểm tra. Điều này khiến tiến sĩ nữ đứng dậy. Nếu cô cần sử dụng, hãy đến lờ điều hành để lấy. Cảm ơn, cô ấy nói lời cảm ơn. Làm ơn nhắn với tiến sĩ Phinia giúp tôi, nhân viên nữ nói thêm trước khi rời đi mà không hỏi xem Bua có muốn nói chuyện với Phinia hay không. Bua tìm cái xẻng nhỏ của mình rồi đi về phía Phinia, người đang cúi xuống trước thi thể của một hành khách khác, người không bị hư hại nhiều và chết trong tư thế nằm sấp. Phinia đang nhìn xung quanh để chụp ảnh. Trước khi chờ nhân viên đến di chuyển thi thể, cậu định dùng xẻng đánh vào đầu mình nha? Để tự vệ, Bua trả lời. Mình chắc là muốn làm gì cậu lắm, tiến sĩ nữ khác nói khi đang bấm máy ảnh. Ai mà biết được. Có chuyện gì? Nhân viên vừa báo rằng danh sách và ảnh của các nạn nhân đã được tập hợp tại lều điều hành. Nếu cần sử dụng, hãy đến đó lấy. Phinia nhìn cô với vẻ mặt bình thản rồi gật đầu. Nếu cậu đi lấy giúp mình một bộ nhé. Được thôi. Bua kéo dài giọng với ý muốn châm chọc. Hôm nay cậu tìm được gì rồi? 2 cánh tay và một thi thể bị vỡ nát hoàn toàn. Không chắc là do vụ nổ hay do va đập vì chưa xem kỹ, nhưng may mắn là vẫn còn nguyên thi thể, Bua trả lời, khiến người nghe thở dài. Thật tệ, Phinia than thở. Mình không thích thảm họa hay các vụ nổ, chính vì điều này, cô nói rồi ngước lên nhìn vào đôi mắt mệt mỏi của Bua. Đêm qua cậu có ngủ được không? Chắc khoảng 1 giờ. Nhân tiện cảm ơn cậu,
Phinia, Bua không đợi Phinia trả lời mà bước đi. Bua không chắc Phinia có chấp nhận lời cảm ơn vừa rồi hay không, nhưng cũng không quan tâm. Tuy nhiên, người vừa nghe đã ngước lên nhìn cô từ phía sau, rồi một nụ cười nhẹ xuất hiện trên môi mà không rõ lý do. Sau đó, cả hai không nói chuyện gì thêm, mỗi người đều tập trung vào công việc của mình để hoàn thành nhanh nhất có thể. Đây mới là ngày thứ 3 và còn một điều cần lo lắng là cầu mong thời tiết thuận lợi. Dù Bua không thích cái nắng gay gắt, thực ra chẳng ai thích cái nắng chói chang đến thế vào buổi trưa cả. Nhưng điều cuối cùng cô muốn lúc này là mưa. Ít nhất là phải đợi cho đến khi tất cả các thi thể được đưa ra khỏi hiện trường. Chưa kể đến việc trong vòng 24 giờ tới, các thi thể hoặc mảnh xương sẽ bắt đầu bị côn trùng bâu vào. Sau đó là quá trình phân hủy tự nhiên. Chắc chắn mùi hôi thối là điều tồi tệ nhất mà cô muốn tránh, nhưng lại không thể nào tránh khỏi. Lều chứa thi thể được dựng cách lều làm việc của cô không xa. Những thi thể và mảnh xương chưa xác định danh tính được đưa vào đó, phân loại từng bộ phận rồi mới tiến hành nhận dạng từng người một. Mãi đến gần trưa, Bua mới ngẩng đầu lên khỏi đống đất mà cô cẩn thận gạt ra khỏi vật chứng. Bua quyết định đi ăn trưa để nạp lại năng lượng cho cơ thể đang rệu rã. Nhưng cô vẫn cảm thấy không muốn lãng phí thời gian, ngay cả để ăn. Cô lê bước đến lều chỉ huy để xin thêm 2 bộ danh sách. Nếu gặp Phinia, cô sẽ đưa luôn cho cô ấy. Khi đến khu vực nhà ăn tạm được dựng lên vội vàng để phục vụ cho các nhân viên làm việc trong vụ việc này, cô nhìn thấy Phinia đang nói chuyện với một người đàn ông mặc vest đen, dáng vẻ uy nghiêm. Cả hai đều có vẻ căng thẳng. Cô đoán rằng họ đang bàn về vụ việc đêm qua. Bua chỉ biết cầu nguyện là đừng có chuyện gì bất ngờ xảy ra nữa. Trong khoảnh khắc đó, một phần trong lòng Bua cảm thấy an tâm lạ thường khi có Phinia ở bên cạnh.